Chinese? No Chinese today. No Chinese. No? Go. 所以呢，我告诉你，我在小的时候，我在年纪轻的时候，我就很不会算数，不识数啊，I don't know 分给啊，怎么不识数呢？我有钱我就给人，除非没有钱，有钱就给人，有1块钱给人1块钱，有2块钱给人2块钱，自己就不愿意要钱啊。你说这要照一般人来讲，这是不是太愚痴了啊？太愚痴了，是不是啊？自己不晓得帮忙自己，进去帮助人啊！我在很小的时候就这样啊，就愿意帮助人。帮助人呢，这就是利人；利人呢，这就是菩萨发心。菩萨发心呢，是要对人有利益的，不是对自己有利益的啊！我自己呀，忍苦耐劳啊，受点苦啊，受点委屈都可以的啊。我不叫人受委屈受苦，所以呢，这要发这种心，这叫利他的心。利他的心就是菩萨心，这菩萨心就是众善奉行，所有的好事都要去做去。There's no English? Okay, because my next part is lay people who have taken refuge with the triple jewel. No, not that. The master says that when he was small, since he was small, he always gives things away to people when he has it. If he has money, he gives money away. Ngài nói lúc Ngài từ trẻ rồi, hiện mà Ngài có tiền người ta cho người ta. Okay. So he says that this is if you have the body mind and the bodhisattva's mindset, nếu quý vị có cái tâm Bồ Tát đó, thì quý vị sẽ luôn luôn làm lời cho người ta chứ không phải làm tư lợi. If you have the bodhisattva's mind, then you always are constantly benefiting others, not seeking self-benefit. All right, and what is benefiting others? Làm lợi cho tha lợi là gì? That is exactly in the precept says, 众善奉行, all the good I will obey, right? Do as ordered, 奉行. Thì những cái điều tốt thì tôi nguyện sẽ theo cái lời dạy mà làm. Okay, so we still in the precepts section, vẫn trong cái phần giới ba la mật, precept Paramita, where precepts is 诸恶莫作，众善奉行. Giới là gì? Là tất cả những cái ác thì không mặc tác, không có làm, và những cái loại thiền đó, thì đều theo lời dạy mà làm. So it means that of all the evils I will not do, and for the multitudes of goodness I will do as instructed, as taught. That's precepts. Go on. 不要说是这回我要算一算我会不会吃亏呢？吃亏懂吗？懂不懂吃亏？昨天晚上我讲上当了，这吃亏上当了，吃亏了，就是自己没有占着便宜，占便宜懂吗？对呀，自己
自己没有占着便宜，这就吃亏了。那么一切的事情都要算着自己，我自己有没有便宜啊？好像去买一点东西吧，要走很多这个公司，看看这个公司，看看那公司的东西，比较一下，哦，那这家公司的便宜，这个东西啊又好，是价钱钱又用的少，哦，于是乎就买了，谁不知道这是一种化小的东西，化小的东西呀，你看着它是很亮的，很美丽的，可是用不好久啊就坏了。所以这个虽然你算着想占便宜，结果还吃了亏啊！你这就是啊自己经为自己打算。人呢应该为人做打算，不应该为自己做打算。I can't hear this. Yeah, can you raise the volume a little bit? I can't hear some of the words. When he lowers his voice, I can't make it out. So in you benefit other, khi mà quý vị làm lời cho người ta đó, then that means that you don't take advantage of people. Có nghĩa là mình không lợi dụng người khác. Okay? You don't take advantage of people. That's one of the rules. If you benefit others, you don't take advantage of people. And furthermore, you are willing to take a loss. Cái tha lợi có nghĩa là mình không lợi dụng người khác, mà mình sẵn sàng chịu thiệt thòi. All right? That's all I could get from there. He drops a few words there, and I couldn't make out the whole sentence. Hang on those words, and I couldn't hear it. Yes? That's it? Yeah, pretty much. And then he gave the example Example what? For example, you buy buy something and Cheap. Yeah, it's cheap. But then you don't know that it's like a Chemicals. It looks pretty, and then you bought it, and you don't use it for. I use it for just a little bit, and it's broken. It looks pretty outside, but then it has all this chemical. So you thought that you took advantage of the price. Giống như mấy cái người ham mua rẻ thì mua đồ thiệt rẻ, chẳng mua mấy cái đồ thiệt rẻ tiền. Như lúc trước thầy bắt đầu tu đó, mua đồ rẻ tiền. It's just like myself. When I first started coming back to the US, trở về lại xứ Mỹ này không có tiền. I was poor. So when I bought things, I always look at the ads and do search to make sure it's on sale before I buy anything. Lúc nào cũng đợi rẻ mới mua, có sale hạ giá mới mua. Còn nếu như mà regular price không mua, I would not buy anything regular price. Okay, and in particular, if I need to buy anything at all, it has to be the cheapest possible. Mà cái gì mà mua gì phải là giá phải là rẻ nhất. Okay. So it turns out that I bought those things and I would go to $1 stores, đi tới mấy cái tiệm $1 á. You buy everything with $1. Oh, so cheap. From Taiwan, China, Korea, anything as long as $1, then I buy. Cái gì mà $1 mình thấy mua. More than $1, I don't buy. See, I have very fixed strategy, very clear strategy. And you bring it back and you use it for 2-3 months, 2-3 times, and that's it. It breaks. Mấy cái đồ rẻ tiền $1 mà xài 2-3 lần nó gãy. And then I say, oh, this is not good. So I started buying American made. Bắt đầu mua những đồ mà American brand names. Bắt đầu mua đồ Mỹ. Their names like Black & Decker and
And so có đồ mua đồ rẻ của Mỹ đều là hàng rẻ như mấy cái hãng như Black Decker. And I would use it for a year, and then it would break. Xài 1 năm thì nó hư. And I realized how expensive it is. Just because you have a cheap mindset, khi mua đồ rẻ tiền, cái óc mình mua rẻ tiền thì mấy cái đồ nó không có bền, xài nó hư. So this is the example of greed. Là cái tâm nó còn tham lam, cái ham rẻ. The greedy mind is seeking for to buy cheap things, to take advantage of cheap things, đi tìm những cái đồ rẻ tiền. And so if you have that kind of mind, it's kind of you only for yourself. It's kind of hard to be willing to take a loss and benefit others. Cái tâm mà nó bỏng sẻn như vậy thì khó mà tha lợi, giúp người ta chịu thiệt thòi. Okay, anything else? Any questions? So now I buy only German made. Can't tell you brand names, but bây giờ mua toàn đồ sang không. And now we buy German made, and then we use it once in a blue moon, and after 20 years, I'm sure it's still brand new. bây giờ thì mua toàn đồ tốt không, mà lâu lâu mới xài một lần. Why is that? Because the more people who use the tools, they don't know how to take care of the tools. They need to be sturdier. Cái chùa càng ngày nó càng nhiều người mà người ta không biết xài những cái đồ đó, thành nào phải đồ phải tốt là xài mới không sợ hư. Give an example. When I first came to the temple, cho một cái ví dụ, lúc thầy tới chùa này, those music stands, okay, you see right now, mấy cái giá mà sách đó, okay, they ordered from China, họ mua từ bên Trung Quốc. It cost something like maybe $15 a piece, như 15 đồng một cái. Okay, they buy the big box, and then they come, and we still have some up in the attic. Mình vẫn còn vài cái. If you take it down, you know, like you assemble it, and you put a book, anything on, any kind of way on, it wobbles. 15 đồng nó rẻ chứ sợ thành bất cứ bị để một cái gì, một sách bất cứ nó mỏng chừng nào để lên một cái bắt đầu nó nghiêng nó xiên vèo lắc qua lắc lại. Just when the wind blows, like you breathe, okay, it wobbles. Vì mình mà thở, lỡ dài mà thở về phía nó là bắt đầu nó chồng chành, nó chạy qua chạy lại. And if you put the sutras there, mà khi vì một gói như vậy mà để cái kinh sách lên, it flips over, nó rớt hoài. Okay? So you are disrespectful towards the sutras. Như vậy là quý vị tâm thiếu cung kính với cái kinh điển của Phật. So I will replace them. Thành nó thay đổi hết tất cả. We, you know, because those are a lot sturdier. Mấy cái mình có bây giờ nó vững, nó chắc hơn nhiều. And more also equally important is that they are a lot sturdier. Tốt dễ sợ lắm. People still come to the temple and they don't know how to open the music stand. Họ tới chùa, mấy người tới chùa, mấy người lần tới mà không biết đó. Ta mở cái giá sách đó, mở không đúng, and it's bent in all kinds of direction, mở cong vẹo tùm lum tà la hết rồi. Okay? And if you do that to the old music stand, it's destroyed. You have to throw it away. Can't fix it. But this one here, people twist it different shapes and forms. We still can fix it and twist it back. That's how sturdy it is. German made. Cái này, nàng dâu ta tới, ta bẻ quanh, bẻ cong, bẻ queo tùm lum tà la hết đó. Mình bẻ nó lại, vẫn xài được như thường, không sao hết đó. Tại sao? Đồ Đức nó làm. It's expensive, but it's very sturdy. We have yet to lose one after 6 or 7 years. Tới đây 6-7 năm trời từ khi mà thay mấy cái này chưa bao giờ hư một cái nào hết. And people come and twist it, all kinds of things. Tới đây nó bẻ, nó vèo tùm lum tà la. Okay. You got what you pay for. Ý nghĩa là
không cần tham lam cái gì. This is very efficient marketplace. Thời buổi này cái gì nó cũng có cái giá trị, nó rất là chính xác. Okay, no need to be cheap. Continue, please. 这个持戒呢，就是诸不做，众善奉行。那么究竟这个戒有多少种呢？戒很多种。有这个五戒，你在家凡是皈依三宝的人呢，要是想再往前进步，研究进步的话，就要受五戒。受五戒之后，再往前进步，受八戒，然后受十戒。十戒就是沙弥了。受完沙弥戒，再就做出家人呢，只要受250条戒，是比丘。比丘尼呢就有348条戒。这个菩萨也有戒，菩萨有10种，10种呢是重的，48轻，48种呢是轻的就是很轻的，10种是很重的。重的这个罪你要犯了呢，就不能不从忏悔。那个轻的罪你要犯了，还可以改过自新。这个戒呀，在佛入涅盘的时候，恶难以40请问，说佛在世的时候以佛为师，佛是我们的师傅。佛入涅盘之后，那么谁是我们的师傅呢？佛就告诉了，说我入涅盘之后你们以盖为师，这是告诉出家人，告诉所有的比丘比丘尼要以盖为师。那么你在家人要想求盖呢，一定要向出家人来求盖的。那么这个受盖就是给这个盖体给你这个人，一定要比丘，比丘尼不能传戒，比丘尼这个在佛的戒律上不准他传盖传戒。所以呢这个戒律也有沙弥盖、比丘盖、菩萨盖，这有很多种。Lay people who have taken refuge with the triple jewel, the Buddha, the Dharma, and the Sangha, and who wish to make progress should take the 5 precepts. The 5 are not to kill, not to steal, not to commit sexual misconduct, not to lie, and not to take intoxicants. One vows to follow these rules for the rest of one's life. After receiving the 5 precepts, lay people can make further progress by taking the 8 precepts. Beyond the 8 precepts are the 10 precepts of a Shramanera, novice. After receiving the Shramanera precepts, to become fully ordained, to become one who has left the home life, one can take the 250 precepts of a bhikshu, a monk, or the 348 precepts of a bhikshuni, a nun. There are also the 10 major and 48 minor bodhisattva precepts. The first 10 are called major because one cannot repent and reform for violation of any of these 10. If one violates the minor precepts, it is still possible to change one's faults and begin anew. When the Buddha was about to enter nirvana, his disciple Ananda asked him 4 questions, one of which was this: when the Buddha was in the world, he was our master. After the Buddha enters nirvana, who will be our master? The Buddha told him, after I enter nirvana, you should take the precepts as master. He was indicating the people who leave the home life, all bhikshus and bhikshunis, should take the precepts as master. Lay people who seek to receive precepts should certainly seek them from one who has left the home life. When the precepts are transmitted, the precept substance must be bestowed upon the recipient by a bhikshu. Những cái người mà đã quy tam bảo rồi thì
nên thọ ngũ giới. Ngũ giới là không sát, không giết, không không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối và không dùng những chất men ma túy. Rồi sau đó muốn hơn nữa thì thọ bát giới, 3 cái giới của bát quan trai giới, hoặc là thập giới là của Saji Sajini, hoặc là thọ tỳ kheo giới 250 giới, hoặc là thọ tỳ kheo ni giới 348 giới. Rồi cũng có Bồ Tát giới là 10 cái trọng, 48 cái khinh. Đó là những cái giới mà quý vị có thể thọ và tu, giữ mà tu. Trước khi mà Đức Phật nhập Niết Bàn thì Ngài Ananda tới hỏi Đức Phật vài câu hỏi. Một trong 4 câu hỏi đó chính thì Ngài nói là Đức mà Thế Tôn còn ở thế gian này, chúng con theo Phật là tôn thật làm thầy. Sau khi mà Phật đi rồi đấy, Như Lai đi rồi đấy, thì chúng con tìm thầy ở đâu bây giờ? Thì Đức Phật mới nói sau khi Như Lai đi nhập diệt thì các con phải coi giới là thầy. Okay, so the Buddha basically says that after I enter Nirvana, you should take the precepts all as your master. What does it mean? Thầy nói muốn lấy cái giới làm thầy nghĩa là sao? What does it mean? It means that number one, you need to study the precepts. Có nghĩa thứ nhất là quý vị phải hiểu cái giới là cái gì. Okay. Most people nowadays they take precepts. Both lay people and left form people, they don't understand the precepts. Thời buổi mạt Pháp này, những người tại gia, những người xuất gia, người ta thọ giới, người ta không hiểu cái giới là cái gì hết. If you don't understand the precepts, how are you able to follow the precepts or those precepts, guidelines and rules? Nếu quý vị không biết cái giới là cái gì, thì làm sao quý vị theo những cái điều luật của cái giới bây giờ? And interestingly, in the Dharma ending age, there's nowhere that we can go and learn precepts anymore. Quý vị biết không, cái thời buổi này đó, cái thời buổi mạt Pháp này, không có chỗ nào quý vị có thể đi mà học giới bây giờ nữa. Nowhere anymore. And if you want to teach a precept class, ai mà muốn dạy cái lớp về giới á, mở dạy lớp giới thì không ai tới học. So no, if you open a precept class, no one signs up. Okay, why is that? Tại sao như vậy? Tại vì mấy thầy mấy cô không bao giờ nói học trò đệ tử nên đi học điền giới mà học, because the master, the nuns and monks, they don't tell the disciples to go and investigate the precepts. Không ai nói nữa, right? Phải không? I see. Trí Đạo has been a Buddhist disciple for a lot of years, and did his teacher ever tell him to go learn precepts? No, right? Những người Phật tử ta đã quy tam bảo và thọ giới đã lâu rồi, mà đâu có ai nói mình nên đi học giới đâu. So that's why that's a sign of the Dharma ending age. And bởi vậy đó là cái hiện tượng của cái thời mạt Pháp. If you don't understand precepts, you don't pay attention to precepts, okay, you really don't have a master. Người đó không thực sự không có thầy. Okay, and that's why our illustrious Xianjie, Dharma Master Xianjie is going to Taiwan to learn about precepts. He'll come back and open a precept school.
Mình sẽ gửi thầy Hiền Giới đi qua bên Đài Loan học về giới, và thầy có học xong nghiên cứu rồi, thầy sẽ sau 6 tháng thầy sẽ về mở cái trường giới được. After 6 months, you come back and open a Vinaya school. Okay. All right. Any questions? Okay. Vì không rõ ràng như vậy, thành ra cái sự hiểu biết về cái đúng cái sai của cái tu hành đó, nó rất là mơ hồ. Because people don't understand precepts, that's why their understanding about the practice of Buddhism is very, very vague, very imprecise. Okay. All right. Any questions or comments? Okay, continue, please. 你要想修道，一定要受戒的。你要守戒呀，能守住清净戒体呀，就像那个琉璃宝珠那么美丽啊！你这个缘起，你这个人要能守戒呀，这就犹如那个宝珠一样，非常的是有价值的。前几天我不讲那个钟南山道宣律师，就因为持戒持得好啊，这个持戒持得好，得到天人来给他送供养，来给他送饭吃，所以这戒德是最要紧的啊！你学佛法如果不守戒律的话，那就你学什么就好像我前几天不讲那个瓶子漏啊，那一个瓶子底下有个窟窿，你装上水它就漏了，装上水它就漏了。你要守着戒呢，就久而久之就无漏了。我们人呢，这个身体都是有漏的身体，有漏的啊。你说这个有漏的这个道理呀，我现在不能公开跟你们讲的。你们哪一个人要想学无漏的法门呢？要这个个人呢，一个人的来请问是怎么样才能无漏？那我就讲给你们听，因为现在这个公开讲没法子讲。那么你谁要想要无漏，你不妨要有时间的时候来和我讲。When the precepts are transmitted, the precept substance must be bestowed upon the recipient by a bhikshu. According to the Buddha's precepts, bhikshunis cannot transmit precepts. It is absolutely essential for people who want to cultivate the way to receive precepts. If you can guard the pure precept substance, then you are as beautiful as a gleaming pearl. Vinaya master Dao Xuan, proclaimer of the way, who lived in Zhongnan mountain during the Tang dynasty, held the precepts so well that the gods made offerings of food to him. The virtue of the precepts is very great. If you study the Buddha Dharma without receiving the precepts, you will be a leaky bottle. To keep the precepts is to patch the leaks. The human body has outflows. It leaks. If you maintain the precepts for a long time, eventually there will be no outflows. This Shurangama assembly, in which the sutra is now being explained, offers a combination of study and practice. The schedule is strenuous. Stop. I forgot what the English says. He describes the schedule from 6 to 9. Ông hòa thượng Thi Hóa nói chuyện rất kỳ lạ, thú vị. We went to up north to a temple
It's okay to transmit the precept substance. You have the precept substance. Đó thì. Some lady came, Uh-huh. and I think she's Vietnamese or Chinese. She just she asked if we meditate, and oh yeah, we come in, and she's like, oh, it's okay. She moved. It's okay. And so the people, you have to learn, acquire the proper knowledge from the knowledgeable teacher. Nên học á, phải có học phải đúng người thầy chứ, phải hiểu rõ ràng, hiểu tầm bậy tầm bạ thì dạy cái pháp mình tu cũng trật luôn. So you learn from the wrong, acquire the wrong knowledge, your practice will be very, very difficult. Let alone make up new rules. Khỏi nói chuyện mà đặt ra những cái điều luật mới cho quý vị tự y tu. Okay? And what else did he cover? You have to 守住清净戒体. Là outflows. Khi mà quý vị giữ cái giới một cách thanh tịnh thì như vậy quý vị sẽ không có cái lậu. If you keep the precepts purely, then you have no outflows. This is why precepts are so important. Bởi vì cái giới nó rất là quan trọng. If you violate precepts, you have outflows. Nói cách khác, quý vị phạm giới là quý vị đang có những cái lậu. Meaning that you cannot make progress in your cultivation. Quý vị không thể nào tiến bộ được. If you have outflows, let me repeat. While you're having outflows, you cannot make progress. Trong lúc mà quý vị đang có cái lậu, thì quý vị không thể nào tiến bộ được. Yes, Jenny. Câu hỏi là cái lậu là gì? Cái lậu có phải là phiền não là không? What do you think? When the energy goes outside. It's a leakage. By definition, outflow came from the Chinese. There is a leakage, and we translate into English as outflow to use a polite term. Actually, the actual word is a leakage. For example, you have a cup that leaks. Giống như cái vị có cái tách mà nó bị chảy nước. So no matter how much you fill it up, it will never be full. Thì nếu một khi mà có tách mà nó chảy nước như vậy thì quý vị có để bao nhiêu nước vào nó cũng là không thể nào đầy được hết. Okay? So in real practice, Jenny, that means that if you have outflows, you have leakages, you can cultivate chant until the end of time, you will not make progress. Nói cách khác, bữa nay là thiền thất, thành quý vị những người mà có cái hậu, có cái lộ phạt cái giới thì quý vị có thể tu đến tới tận cái thời gian luôn, quý vị không thể nào tiến bộ được. That's what it means. Now, does it mean affliction? Cái câu hỏi, going back to the original question, is an outflow an affliction? No? It is part of outflow, but I think outflow is bigger than affliction. What do you think? Dấu lộ. Lộ là gì? Lộ là cái gì? What's a leakage? Part of outflow, you change your mind now? This is unanimous? What's a leakage? Nó chảy nghĩa là sao? It's a loss. Mình đang bị mất mát. Right? A leakage is a loss. Cái lậu là mình đang bị mất mát. Okay? So when you violate precepts, khi quý vị phạm giới, you're having leakages, serious leakages.
Khi quý vị phạm giới, giới Phật dạy như vậy mà quý vị không làm như vậy, đi làm ngược lại, quý vị đang phạm giới là quý vị có cái lậu rất là lớn. You have serious leakages when you violate precepts. Any questions about that? Có ai thắc mắc về chuyện đó không? This is why we go and learn precepts. Bởi chúng tôi phải đi học, nghiên cứu về giới như vậy. Tại cái giới đó cho chúng ta biết á, khi mà phạm những giới như vậy đó, mình đang bị cái lậu nó rất lớn, mình không thể nào tu được. Then we violate these precepts, we cannot cultivate. That's what we need to understand. When we violate precepts, bởi chúng tôi phải nghiên cứu giới luật để hiểu chừng nào mình đang phạm, khi nào mình đang phạm giới. Okay? Because sometimes you have leakages you don't know. Lúc nó bị chảy ra như vậy mình không biết, mình chịu thôi. Okay? So far so good. So that's a major leakages is our precept violation. Thành cái phạm giới là những cái loại cái hữu lậu nó rất là lớn. What about afflictions? Còn những phiền não thì sao? There are smaller leakages. Cái phiền não là những cái loại lậu mà nó nhẹ hơn. But there's still losses. Nhưng vẫn là bị thiệt thòi. Alright? Any questions? Anh thắc mắc gì không? Does it answer your question? Not quite. So what's the point? Why distinguish between major leakages and minor leakages? Bởi vậy phải phân biệt giữa cái lậu lớn với lậu nhỏ là để làm cái gì? You need first learn to plug the major leakages. Thứ nhất á, cái đầu tiên hết là quý vị tu là quý vị phải biết lại những cái lậu mà nó lớn. Agree or disagree? The first task that we need to do is to stop the major leakages. Đầu tiên hết là chúng ta phải chặn lại những cái lậu lớn. Otherwise, you can't go anywhere. Không thể nào đi tới được. Okay? Once you have major leakages, you still have minor leakages. Một khi quý vị đã chặn lại tất cả những cái lậu lớn rồi thì quý vị lại còn những cái lậu nhỏ. You still have minor leakages, right? Then you still can make progress. Nếu quý vị có những cái lậu nhỏ, tiểu lậu, thì quý vị vẫn có thể tiến bộ được như thường. You can still fill up the cup. Quý vị có thể làm cái tách nó đầy được như thường, mặc dù nó lậu ít. Agree? Yeah. So far so good? You still are able to fill up the cup, even though there's some minor leakages. Yes. Thầy, cái sự mất mát đó là cụ thể là mất mát những cái gì thầy? Phước báo hoặc là thành quả tu tập hay là gì? So what are those leakages? What is leaking? When you do chant, it's chi. Khi quý vị đang thiền, cái lậu là gì? Cái lậu là cái khí nó bị tản mát. You're losing chi. It's not building up in your navel. Nó lậu nhiều quá, nó lậu thành ra cái khí nó không tụ lại được đến cái đan điền của quý vị. Is it clear? When you do meditation, your objective is to build the chi right here in đan điền. Khi quý vị thiền đó, là cái mục tiêu đầu tiên quý vị là tụ cái khí ở đan điền này. Once it fills up here, just then everything goes smooth, flows naturally. Một khi nó đầy rồi, tự động nó chạy khắp hết, it circulates. Okay, so that's why if you have major leakages, it doesn't build up here. Thì khi mà quý vị có những cái lỗ lớn thì cái khí nó không thể nào tụ ở đây được. It's impossible. If you have minor leakages,
yes, it will build up. Thì khi mà quý vị có những cái lầu nhỏ đó, thì cái khí nó vẫn tụ lại được ở đây. So far so good. Yes. So afflictions are the minor leakages. You sit there and you say, let's have some ice cream. Rồi ngồi đó, ngồi thiền mà nói, mình đứng dậy mình đi ăn kem. And Cold Stone has a promotion right now. Bây giờ cái tiệm kem Cold Stone nó đang bán rẻ lắm, nó có sale. Or when I was meditating at first, I said, Allison's has a sale of cheesecake. Rồi đó thầy tu thì biết được tuần đó cái hãng Allison nó có bán cheesecake. Cheesecake Factory cheesecake 25% off, bớt 25%. I said, let's go get some. Let's make sure the sale ends tomorrow. Ngày mai nó hết bán rẻ rồi. So I better go today. That's an outflow. That's an affliction. Tham ăn. Okay? Tham ngon. Thành cái lầu này á, this affliction here has a face. It has a name. Okay? Cái phiền não nó có một cái tên, nó có một cái tướng, gọi là tham ngon. Tham ăn. Đó là cái phiền não. That's an affliction. Okay? And because of that, when you sit there, you meditate, đang ngồi thiền, mà cái tư tưởng nó nhảy lên, mình phải chạy đi mua. The thought arises, let's go get some cheesecake from Cheesecake Factory. Okay? By the way, for the sake of authenticity, Cheesecake Factory does give me 0% commission for all the sale that came from this lecture. In the spirit of full disclosure, I need to let you know that. Okay? So the affliction here is the greed, thành cái phiền não này, cái lòng tham mình. Okay? So instead of focusing on your meditation, thay vì mình chú tâm về cái thiền mình, thì mình chạy vọng tưởng nó chạy. You follow your false thinking. That's an affliction, and that's an outflow. Khi bị chạy theo cái vọng tưởng như vậy, okay, là cái đó là cái lậu, là cái phiền não. Okay? For example, ví dụ, another example I give you. You sit there, listen to lecture beautifully in full lotus. Hoặc quý vị đang ngồi nghe giảng kinh, đang ngồi tư thế kiết già rất là đẹp, rất là trang nghiêm. Straight, adorned, stable, rất là đẹp gái. Very, very pretty looking. And then, all of a sudden, the legs hurt. Bỗng nhiên, cái chân nó đau lên. Okay? Okay? And then all of a sudden, the legs started hurting. So you say, đau quá. Kéo cái chân ra mà cái đó. That's an affliction right there. See? Thành ra lúc đó, lúc mình khí nó thốc thì nó sắp đầy rồi. It's almost full. And when you do that, đáng lý nó đầy. It's supposed to be full, just seconds away. As soon as you unbuckle, it's like nó xìu xuống ngay lập tức. See? That's why affliction is an outflow. Bởi vì cái phiền não là một cái. Instead, you sit there and you say, it hurts? No, I'm not afflicted. Chân nó đau, mình nói không sao, chân đau đi. You say, if it hurts, go ahead, hurt some more. No affliction. Okay?
Why you look at me like that? Đảo thêm tôi coi. Không có phiền nào. Okay? Does it help? Yes? Okay. So afflictions are outflows. Okay. So they will slow down your progress. Cái phiền não là khiến quý vị là cái loại lầu nó nhẹ, nhưng điều nó vẫn khiến quý vị nó chậm lại, cái sự tiến bộ chậm lại. And that's why naturally you look at those afflictions, you pluck them up. That's the next step. Bởi vì tự nhiên tự động quý vị sẽ thấy những cái phiền não đó, bị hiểu nó là cái lậu, thì quý vị chặn nó lại, không bị phiền não. You don't get afflicted. Okay? All right? In fact, if you look at the actual from a theoretical perspective, affliction is actually a minor violation of the precepts. Kiệt nói quý vị nghe, nếu quý vị thực sự mà hiểu đó, thì cái phiền não là một cái loại vi phạm của giới mà nó là nhẹ. Affliction is a minor precept violation. Phiền não là đang phạm giới. Yes or no? Yes. I'm afflicted. You asked me that. That's why I can't answer. Cái chuyện của cái giới đó thì mình phạm cái giới đó. How many precepts you have? So which one are you afflicted about? Then you have quite a few, quite a bit of outflow. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Những người mà ngoại đạo họ không có biết cái giới luật đạo Phật, nhưng mà họ có những cái giới, những cái luật lệ riêng của họ, thì trong cái việc tu hành như thế nào? What about the externalists? They don't have the Buddhist precepts, but they have their own rules and regulations. How does it affect the cultivation? I don't know. I'm no externalist. I don't care. Thầy trả lời đó, thầy đâu có biết đâu. Thầy không biết giới họ ra sao mà họ có phạm, thầy cứ kệ thầy họ. Mình đâu cần biết làm cái gì. You don't want to touch those questions because no matter what you say, you're going to be in trouble. Mình trả lời không được. Mình muốn trả lời những câu như vậy, tại mình trả lời tầm bậy tầm bạ, người ta cười mình. We don't know what we're talking about. Đâu biết gì đâu. It's their business. Chuyện của họ. Mình chỉ lo chuyện của mình thôi. Okay. Yes? Yes. If you practice externalist ways, khi vị tu theo ngoại đạo, then you have a lot of outflows you don't know about. Khi vị tu theo pháp ngoại đạo thì quý vị có những cái lậu mà quý vị không biết là lậu. That's a fact. Cái đó là cái sự thật. They don't realize that those are outflows. Họ không biết đó là cái lậu. For example, ví dụ. Shana, give me an example, please. Of an externalist, rules and regulations, things that they do that actually is an outflow, but they don't realize it's an outflow.
You mean like, for instance, when they practice meditation? For instance? When they practice, there are certain rules. They say, for example, they sleep on a bed made of nails. Okay, those are the rules, and these are their precepts. Okay, or some externalists, they stay naked, and they spread ash. I know a good example. Yeah. I saw on TV the Taiwanese. Mm-hmm. I don't know, it's really weird. They think they hang something on the men's organ, and then they practice. They think it's good. Is it Taiwanese? I thought it's Korean. I saw that in Korea. They hang something. I know what you're talking about. I know exactly what you're talking about. I look the first time I look at it, oh, ouch. I think it's like practicing the chi. Yeah, they stretch it. It makes it strong. They all Taiwanese, not Korean. It's Korean. Oh, it's Taiwanese. The one video I saw is it has Korean subtitles. I can show you Cái cô đại hàng cô phá người ta. Cô nói tôi có ví dụ cho thầy. Thầy hỏi thầy cô yêu cầu cô cho tôi cái ví dụ là cái người ngoài đạo tôi có những cái pháp tu mà họ thiệt ra lậu mà họ không biết. Cô nói thầy bắt đầu thầy nói thì cô nói tôi nhớ rồi. Tôi có coi một cái trên TV đó là có cái bên Đài Loan đó có mấy cái ngoài đạo họ có cái gì họ cột lên cái người của họ xong họ kéo xe đi thì cái đó là thầy nói tôi cũng thấy như vậy đó, tôi thấy mà tôi phải nhắm mắt lại tại tôi nghĩ chắc nó đau dễ sợ lắm. Ai cũng cười khà hết. Vậy thầy mới nói thì ra lúc mà tôi qua cái TV đó là cái hình như là cái đài Đại Hàn thì phải chứ không phải Đài Loan. Không có đâu, cái đó là Đài Loan nhưng mà tôi nói thầy nói chắc chắn là Đại Hàn chứ không phải Đài Loan, cũng loại đài những điều của nó Đại Hàn nhưng mà okay. I'm certain, Shana, it is Korean video I saw. No, it's Taiwanese, not Vietnamese, so it's Taiwanese. I can show you the video. It's Chinese. So the externalist has lots of practices. Bên ngoài đạo nó có nhiều cái pháp mà họ tu rất là lạ. And those practices are really are a hindrance to their progress. Và những cái pháp đó thiệt sự nó không có lợi gì hết. Okay, what's the point in spreading your body with ash? Vì tưởng tượng có một loài ngoài đạo nó ở trần ở chùa. They're naked ascetics, they call themselves. This is back time in Buddha's time, thời ngài Thích Ca Mâu Ni bên Ấn Độ như vậy đó. Okay, ở trần ở chùa. Okay, they spread ash on the body. Okay. It doesn't make any difference because the skin is dark already. Thứ nhất nó vô lý là cái da nó đen rồi. You add more ash, it's not going to do anything. Quẹt thêm cái chả cái giúp gì hết. It's still dark. Vẫn đen thui rồi. Okay, it's nonsense. And not only that, then they take như trẻ xong lấy cái lò nghè đó quẹt lên cái lỗ mũi đó, cho nó đen thêm nữa. Tro thì nó còn mới mà đâu, còn lò nghề nó còn đen thui. Now they take the lò nghề tiếng Anh là gì ha? You know the black cattle, the black part of the cattle, they scrape it up and they spread on the nose so that the nose becomes black. Okay, họ quẹt lò nghề lên cái mũi cho mũi nó đen, and then they sit naked outside. Rồi họ ở trần ở truồng ở ngoài trời lên lộ thiên, gọi là loài lộ thiên ngoài đạo. They call naked ascetics. So they stay outside whether there's no clothes on, không mặc áo quần. Whether it's really hot or it's really cold, they still go out naked. Trời nóng cũng ra ngồi ngoài lõa thể, trời lạnh ra ngoài trời ngồi lõa thể, không mặc áo quần. That's how they practice.
sống như vậy đó, tu như vậy đó. Okay, and so these practices, these people believe in those practices and they spend their life practicing like that. Họ tin những cái pháp tu như vậy, rồi họ bỏ cuộc đời tu như vậy, and they get nowhere. Họ không đi tới đâu hết. And in the history of Buddhism, theo cái lịch sử của Phật giáo, the Buddha himself was practicing the ascetic, the externalist ways. Chính Đức Phật đã tu cái pháp ngoại đạo rồi. And he concluded, okay, I went to the best teachers, externalist teachers I could possibly find. Gặp những người thầy ngoại đạo mà giỏi nhất mà có thể có được. He practiced under them, and he realized that it's going nowhere. Ngài đã từng tu với những vị thầy đó, Ngài nói là những cái này nó chả đi tới đâu hết. Okay. Now, this is a Buddha's experience. Đây là kinh nghiệm của Đức Phật. Okay. People should draw from that. Mọi người quý vị nên tự quyết định. I'm just a small time monk. I cannot tell you that all the externalist things are bad. Thầy không biết, là chuyện thầy không dám nói tất cả những ngoại đạo nó có những sai lầm. Okay. But as far as the thing goes, the Buddhist precepts are designed to help you eliminate outflows. And the externalists, as far as I know, ways, they have some rules that are not helpful, and when they have outflows, they're not taken care of. Bên ngoài đạo thầy chỉ có thể nói rằng bên ngoài đạo thầy tin là có những cái điều luật lệ mà họ không có giúp đỡ gì nhiều, và ngược lại có những cái sự lậu mà họ không có biết, thành ra họ không có sự tiến bộ được. As long as you violate the Buddhist precepts, nếu quý vị còn phạm những cái giới mà Phật chế ra, you will not become enlightened. Quý vị không thể nào giác ngộ được. That's a fact. Okay? So what is your question again? So is false thinking and affliction, what are they? Are they the same? Are they different or what? False thinking is an affliction. Cái phiền não chỉ là một cái vọng tưởng chỉ là phiền não. Okay? If you have no affliction, you have no false thinking. Cái việc không có phiền não thì không có vọng tưởng. Cái vọng tưởng nó sinh ra từ cái phiền não. Your false thinking arises from your afflictions, or your affliction arises from your false thinking. Hoặc là cái phiền nào nó sinh ra từ cái vọng tưởng. Okay. Yes. Master, I'm still trying to see how all afflictions are some kind of precept violation. Go learn precepts and you understand. Why do you think we're sending you there? Okay. Any other questions? All right. Continue, please. 一般人就看看戏了啊，或者是赌钱呢啊，那么找一点娱乐。总而言之，这回怎么样啊？他可上了当，上了什么当了呢？要小楞严经的当。哇，这回这一般人听到这上当，这心里都凉了，是吧？这回不得了了，上了这个当。为什么上当啊？这个楞严法会呀，是一个最苦的法会，也是一个最难的法会。由早切6点钟到晚间呢9点钟，这个你说就到小校里也没有这么多的课程啊。可是啊，现在呀是要了生死的小校
我们现在呀是要行解相应的学校，要行解相应所以呀讲楞严经这就是解，我们坐禅这就是行，要解行并进，这才叫脚踏实地躬行实践呢。那么去做去，一点也不马虎的，一点也不能骗自己的。人呢不是骗人，你要骗人正是骗自己。现在我说你上当了，正是你不上当，这是要解决你生死的问题。那么将来呀，那是最大的一个利益，所以呢，一定要解行并进的。This Shurangama assembly, in which the sutra is now being explained, offers a combination of study and practice. The schedule is strenuous, from 6 a.m. to 9 p.m. daily, much more rigorous than regular school. But this is a school for ending birth and death. It is a school of complementary practice and understanding. From the study of the Shurangama Sutra, we derive understanding, and we practice by investigating dhyana. Through the combination of practice and understanding, we can stride forward over solid ground and get the job done without carelessness or negligence. Through your efforts, you may solve the problem of birth and death and obtain extremely great benefit. An example will help to illustrate the value of combining understanding with practice. A blind man and a crippled... Okay. The master says that in Chinese that actually this assembly of the Shurangama assembly, Sutra assembly, is actually a mistake for you to attend. Shang Tang, how do you say that in English? You've been cheated. When you joined this Shurangama assembly, and he organized in 1968 for these 12, 15 people, then they actually have been cheated in coming to attend it. The schedule from 6 a.m., 5 or 6? 6 to 9 p.m. Thì Ngài nói là quý vị biết không, chúng tôi tổ chức cái pháp hội Thụ Lăng Nghiêm này đó từ 6 giờ sáng tới 9 giờ tối đó. Mà những người mà đang học và cao học, mà học sinh cao học mà tới đây mà tham dự cả 3-4 tháng đó là quý vị bị lừa rồi. Okay. You've been cheated in attending this, thinking you get something, some knowledge out of it. Nên tưởng quý vị tới đây để mà tìm học những cái gì. And you're discovering now actually this schedule is designed to resolve the bigger issue that you didn't realize you have. Thiệt ra phải lừa gạt cái vị để tới đây tu như vậy để giúp cái vị giải quyết cái đại sự, là cái sinh tử, the big matter of birth and death. Right? Yeah. Con or cheated. Yeah. Okay. And this is why the English translation they skip the thing that you've been cheated because it's not polite. Okay. And this is why this translation, these people, they decide that it's not a good thing to say, but the master's message is very subtle. Lúc họ dịch ra tiếng Anh như vậy, họ bỏ cái phần là chúng tôi lừa gạt quý vị. Họ không sợ ta hiểu lầm, mà chính vì như vậy người ta cắt bớt cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa. They cut it off. They cut off part of the teaching. Is that a teacher sometimes has to cheat you? Khi mà học á, thầy nghe đó, nhiều khi người thầy phải gạt học trò. Okay? The teacher sometimes has to cheat you. With good intentions, of course. Nhưng điều đó là gạt, như là gạt trong cái tinh thần mà lợi tha, chứ không phải là cái tư lợi. In the spirit
of benefiting you, not self-benefit. Gạt cái vị để mà giúp đỡ cái vị chứ không phải để tư lợi. See that? And these translators, they decide to edit that part out. It's a shame. Thành ra những người thông dịch ra từ tiếng Anh ra, họ tự động họ cắt những cái phần, cắt bớt những cái phần mà họ thấy là không có tiền. Điều cái bài học của một cái vị thánh nhân ta dạy bộ nhân tự động cắt nó ra. This is the words from a sage, a great sage of our time, one of the greatest monks I can think of. Một cái vị đại tăng trong thời đại cận đại này mà dám cắt ra. Sometimes, so these Master Shewa says, you come here, now you thought you learned something, you want to learn something, now you're discovering actually the real purpose of you being here for the next few months is to solve the matter of birth and death. Am I correct? Chinese part? Theo nói thiệt ra chúng tôi mời quý vị tới đây để quý vị tưởng quý vị tới đây để học hỏi cái giáo lý. Thiệt ra quý vị tới đây để mà giải cái vấn đề sinh tử, cái đại sự, chứ còn giáo lý là tiểu sự. Knowledge is a small thing. Okay. All right, any question? Anh thắc mắc gì không? Yes. So affliction by definition is when you get like angry or start negative thinking. But right now I'm thinking that probably when you have any kind of thought, it could be an affliction too. You're just not aware of it because you're not smiling, right? Yes. Mm-hmm. Affliction, we'll go into a little bit more detail description of affliction when we explain the Heart Sutra. That's why I avoid it for now. Hỏi về cái phiền não là cái gì? Thì nói cái phiền não lúc mà thầy đang soạn cái kinh tâm kinh đó, thầy có giảng về phiền não tí xíu, nhiều hơn một tí. Thành thầy làm lơ, cái trong kinh này thầy làm lơ, thầy không nói. Okay. But in essence, affliction can be broken down to different types, different categories. Đại khái nói là những cái phiền não nó có nhiều cái loại, có được phân loại ra được. And these different types of categories correspond to your makeup. Những cái loại này, phân loại này nó liên quan tới cái hạng người của mình, cái bản tính của con người của mình. Okay, and because of these afflictions, we tend to give rise to certain types of false thinking. Vì những cái loại phiền não nó tạo ra những cái loại vọng tưởng khi mà quý vị thiền. When you meditate, because of the afflictions, there's certain types of false thinking that arise. And thoughts that arise. Vì những cái loại phiền não thành lúc quý vị thiền, quý vị tạo ra những cái vọng tưởng này. Okay? Continue. 讲解的解行定境呢，我举个比喻给你们。什么比喻呢？有一个盲人和一个瘫子，两个人呢住在一起，还有其他的很多人呢也来帮他们的忙。他们很多人住在这个房子里边。有一天呢，其他的人呢就都出去玩去了，不是去小楞严经，不是到这个San Francisco 不得斯利去和 go to study 楞严书去，不是干什么去呢？大家或者去钓鱼呀，或者是买东西呀，或者去总而言之，这个世间上什么事情他们都要去做一做。就剩着一个瘫子一个瞎子在家里，
在家里你说有个嘛就等巧，这一天这个房子呢就着了火了，你说怎么样啊？瞎子看不见，没有法子逃跑。那么这个瘫子有眼睛看得见，但是没有腿，所以也不能走你说这是糟糕不糟糕？一向前，这是真糟糕了。台湾人会讲这句话，是真糟糕了奇怪那么这糟糕了，怎么样呢？瞎子也要烧死，瘫子也要烧死可是在这个时候就有一个善知识来告诉他们，说是你们两个人呢，现在可以不死的，可以逃出这个火宅的，怎么办呢？你这个瘫子眼睛给这个瞎子来用，这瞎子的腿给这个瘫子来用，你们两个人呢就像狼狈为奸似的，互相为表里那么讲狼狈为奸呢，这是未免形容太过了。不过那么我恐怕人不明白就举出这么一个例子来比喻。那么瞎子的腿借给瘫子用，瘫子的眼睛就借给瞎子来用，怎么样子呢？怎么借呀？是不是把他眼睛挖出来补到这个瞎子的眼睛里头？那也没有医生，也不能动手术，你自己要是挖出来根本就没有用了你要把这个瞎子的腿先接到这个瘫子的腿上，也不容易办得到的，也没有这个医生，那怎么办呢？这才叫因事制医，通权达变瞎子就爬到这个瘫子就趴到这个瞎子的身上这个瘫子就指挥这个瞎子说，你现在往左迈步，或者向右迈步，或者向前迈步这个瞎子他有腿他没有眼睛看不见，听这个瘫子来指挥于是乎这个善知识就这样来指示他他们两个自己把自己就救出这个火柴了。An example will help to illustrate the value of combining understanding with practice. A blind man and a cripple lived together in a family compound. There were several other people living with them and helping them out. One day, however, everyone else went out, fishing, shopping, doing the sorts of things people like to do. The blind man and the cripple were the only ones left at home. On that particular day, a fire broke out in the house. The blind man couldn't see and had no way to get out. The cripple could see, but he didn't have any legs. What a predicament they were in. Both of them were certainly going to burn to death. At that time, a good and wise advisor gave them some advice. You too can avoid dying. You can get out of this burning house. How? Cripple, let the blind man use your eyes. Blind man, let the cripple use your legs. They followed his advice. Did the cripple gouge out his eyes and stick them in the sockets of the blind man? Without a surgeon, such a method would surely fail. To put the blind man's legs on the cripple without a physician would also be difficult. What did they do? They made the best of the situation. The cripple climbed on the blind man's back and told the blind man where to walk. Go left, go right, go straight ahead. The blind man had legs, and although he couldn't see, he could hear the cripple's instructions. Thanks to the timely advice, the two managed to save themselves. When you hear this, don't mistakenly think that I'm calling you blind or crippled. It is not you who are blind or you who are crippled. I am blind and crippled, but having understood the principle involved, I have spoken the analogy.
Nên ra thì Ngài chỉ nói cho ví dụ cái sự quan trọng giữa phối hợp cái biết và cái hành, cái tri kiến với lại cái áp dụng của nó. So, nói là giống như khi người mù á, với người què. Người què thì đi không được, người mù á, thì không thấy đường. Mà nếu như mà họ lâm nạn với nhau thì họ có thể hợp tác với nhau. Người mù có thể nhảy lên cõng lên lưng nhảy lên lưng người què để chỉ đường cho người què. Người què có thể nhảy lên lưng cái người mù để chỉ cho người mù cái con đường mà đi, hai người cùng có thể thoát được. Thì đó là cái ví dụ của cái sự phối hợp giữa cái tri kiến và cái hành, và biết cái dùng của nó. Okay. Any questions? Okay, continue. 那么讲这个道理呀，你不要误会，说哦，你说我是瞎子啊，你说我是瘫子啊，不是你是瞎子，你是瘫子，我也是瞎子，我也是瘫子。不过现在呀，我知道这个道理，来讲一讲啊，这也不是说的你，也不是说的我，也就是说的你，也就是说的我。那么每一个人不要自满呐，不要以为我自己是明白人，不要以为我自己智慧大。为什么没有成佛？你就因为自己呀太自满了。哦，我学了这么多的知识，我现在呀学什么就被什么障碍。你有知识多了就被知识障碍，你有能力多了就被能力障碍。因为障碍着你，所以就不成道了。现在把你我他呀，这个思想都不要它，把这个思想啊平定下来，自己这个思想清净了，自己呀这个肚里空了，干什么呢？头前我叫你们少吃点东西装法，留着装法。现在我叫你们把你们这个思想啊都弄干净了，才好装什么呢？然后装醍醐妙味，装这无上的妙法，在这个。It is not you who are blind or you who are crippled. I am blind and crippled. But having understood the principle involved, I have spoken the analogy, which is not speaking of you or me, and yet is speaking of you and me. No one should be arrogant. Don't reflect on your singular understanding or the greatness of your wisdom. Why haven't you realized Buddhahood? It is because you are too arrogant. I have so much knowledge, you think, but whatever you learn obstructs you. If you have a lot of knowledge, you are burdened with the obstruction of knowledge. If you have a lot of ability, your ability obstructs you so that you are unable to realize the way. We should get rid of our thoughts of you, me, and him. Let the thoughts settle, relax, purify them, empty your belly. What for? Then you can fill your belly with the wonderful flavor of clarified butter, the unsurpassed wonderful Dharma. Tại sao biết với hành? Cái quan trọng là chỗ này. Mình nói một cách thực tế là cái biết á, là quý vị nghĩ quý vị biết rất nhiều, nhưng thiệt ra cái tri kiến quý vị đó, nó khiến quý vị ngạo mạn. Mà cái gì mà ngài nói này hơi không rõ lắm là vì cái tri kiến ngạo mạn đó, cái vị nghĩ là mình biết đủ rồi, mình cần biết thêm nữa, mà không biết rằng là những cái tri kiến đó thiệt ra cái tri kiến nó không phải quan trọng. What Master Shehua says is I'm trying to interpret that a little bit and render it a little bit from my perspective. He says, why do I talk about knowledge? Knowledge is that I realize you young people are very smart, very bright, very knowledgeable. You know a lot. You're proud of the fact you know a lot.
Chúng ta ai cũng có cái sự tự mãn, đó là mình biết rất nhiều. Okay? And what you don't realize is that, you know, because of that, the more you know, the more arrogant you become. That's the nature of knowledge. Thì nói một cách trắng trợn ra, cái vị càng biết thì càng tự mãn. The more I repeat for you, for emphasis, the more you know, the more arrogant you become. Thì nhắc lại cái vị nghe cho nó rõ. Càng biết càng nhiều đó, càng tự mãn. That's your nature, the nature of your knowledge. Cái tri kiến nó như vậy đó. Okay. And if you become arrogant, then you are not, you know, you are not learning about the major issues. Mà cái vị tự mãn như vậy, cái vị không thể tiếp tục học những cái chuyện quan trọng. And in particular, you know, these young people, you people, are so knowledgeable that you fail to see one big problem. Những vị người rất là thông minh, rất là giỏi, hiểu biết rất là nhiều. Okay? You know a lot. All of you are very knowledgeable. But you don't know how to fix your problem of birth and death. Như quý vị không thể nào giải quyết được vấn đề mình là sinh tử. And yet you say, I know so much. Mà như vậy quý vị nghĩ là mình biết rất nhiều. Yes or no? Quý vị đồng ý là không đồng ý? I used to be like that. I used to spend my life going seeking knowledge. I know this guy. He says, he's a rich man. He says, I love making money because I acquire knowledge every day to find more ways to make money. Ông thầy quen một cái ông nó giàu lắm, nói là tôi rất thích làm tiền. Tại sao vậy? Tại mỗi ngày tôi nghiên cứu một cách mới, nhiều cách nữa để mà làm nhiều tiền hơn nữa. Thành mỗi ngày tôi cũng biết nhiều cách để mà làm tiền hơn. So every day I learn more ways to make more money. So this is so fascinating. Cái này nó hay hết sao? And this man is a sick man. Cái người này thân toàn là bệnh không. He's a sick body. Okay. Thân toàn là bệnh hoạn không mà đi lo làm tiền. And he's old now and he's still thinking about making more money. Sắp chết tới nơi rồi mà vẫn muốn làm thêm tiền. Yeah. So I asked him, what do you plan with your money? To do your money? Thì hỏi ông vậy, thưa ông làm thêm gì? Ông làm cái gì? He says, I could leave to my children. Để tôi để lại cho con tôi. I didn't dare ask what for. Thầy không dám hỏi, để nó làm cái gì? Để cho nó làm cái gì? How many do you need? How much do they need? 4 million, 5 million, 10 million? Nó cần bao nhiêu tiền? 4, 5, 10 triệu? What about you? You die. You're sick. Isn't that a bigger problem, more important problem to address than making more money? Mình dám nói là cái thân ông là bệnh. Cái ông nó già, sắp gãy tới nơi rồi, sắp chết tới nơi rồi, sắp bệnh hoạn tới nơi, sắp liệt giường tới nơi rồi. Vẫn lo nó chạy đi làm tiền. Để làm cái gì? And this is what Master Shio is trying to tell these young people. You guys are here, you want to learn about Buddhism or learn about acquiring more knowledge about Mahayana. But you know, you're missing the point. Ngài Tinh Hoa nói tương tự như Ngài nói là quý vị tới đây học với tôi để học về cái Phật Pháp, về cái Đại Thừa. Nhưng quý vị đừng quên rằng cái đó không phải là cái chuyện quan trọng. Cái chuyện quan trọng nhất vẫn là cái vấn đề sinh tử của quý vị. He says, it still is not the most important issue you should be learning about. It's about your birth and death you should be worried about. That's a big issue. Người yêu trẻ mà phải biết lo cái chuyện sinh tử. You're very young and yet you still don't understand the importance of solving your birth and death problem. Trẻ vẫn chưa hiểu cái tầm quan trọng của cái việc sinh tử của mình.
It's the biggest problem you have. Okay? And somehow he communicated that to the students. Lúc ngày dạy mấy cái người sinh viên này, một nhóm hiểu, five of them understood, and they decided, yeah, I'm gonna spend more time fixing this problem. Vì Ngài nói như vậy, it's not clear in the sutra, but I'm sure that he stressed that during the rest of the daily activities as well. Thầy chắc chắn là cái thông tin nó nói không rõ, phần này nói không rõ đều. Thì chắc chắn trong phần còn lại những hoạt động của mỗi ngày của họ đó, thì dạng cho họ biết. Cuối cùng 5 người hiểu, thế ra cái vấn đề sinh tử là cái đại sự, mình phải lo cho nó. And these 5 people understood. They said, wow, birth and death, that's it. That is a big problem I need to fix, to solve. Họ quyết định họ phải giải quyết vấn đề đó. Okay? All right, any questions? The comments, ai có ý kiến thắc mắc gì không? Đây is the end of the allotted time, tới 10 giờ rồi. Thường mình ngừng 10 giờ. We try to stop at 10 o'clock. But before we stop, we open the questions, the floor for more questions, if people have questions or things they'd like to discuss. Thường tới 10 giờ ngừng không nghe kinh nữa. Thầy đi dành thêm thì giờ cho quý vị. Muốn ai thắc mắc, muốn bàn về chuyện gì, muốn hỏi chuyện gì, cứ thoải mái mà hỏi. Yes? Okay, and then we stop here tonight. Nếu như vậy không ai hỏi thì mình sẽ ngừng lại ở đây. Thank you.